Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 156, sau khi Diệp Phàm đột phá tiên đài cảnh, anh ấy đã một mình tới Âm Dương giáo, một hơi diệt toàn bộ tông môn không chừa một ai. Tiếp theo, chỉ thấy cảnh tượng tập 157 đã bắt đầu ở một không gian tĩnh lặng. Ở nơi đó, Diệp Phàm và Cơ Tử Nguyệt, hai người đang cùng nhau ngồi ở một tòa lầu các, ánh mắt cả hai hướng về xa xăm, ngắm nhìn những vì sao và mặt trăng sáng ngời. Khoảnh khắc ấy, Cơ Tử Nguyệt vô cùng thích thú, nàng không ngừng hỏi Diệp Phàm về những bí mật về trái đất mà hắn đang giấu mình bấy lâu nay. Nghe vậy, Diệp Phàm từ từ nói, nơi ta sinh ra là một nơi rất xa, gọi là trái đất, có một ngày ta sẽ quay trở lại đó, tìm nơi ta được sinh ra. Đáp lại, Cơ Tử Nguyệt nói với Diệp Phàm, nếu có một ngày huynh không quay trở lại, ta sẽ ngẩng đầu lên nhìn bầu trời đầy sao để chúc phúc cho huynh. Nói rồi, cả hai đột nhiên xúc động, thế nhưng cũng không ai rơi lệ. Họ cùng nhau trò chuyện, cùng nhau vui vẻ cười đùa dưới ánh trăng mờ trước khi chia xa. Không lâu sau, Diệp Phàm đã dẫn theo tất cả mọi người đến nơi chiếc quan tài cổ đang tọa lạc để nói lời chào tạm biệt. Khoảnh khắc trước lúc lên đường, Hắc Hoàng sau khi nhìn thấy quan tài đồng, nó dường như phát hiện gì đó thì lập tức nhảy lên. Tức khắc sau, dưới chân nó phù văn dày đặc cũng liền hiện ra. Thế vậy, Diệp Phàm cũng liền vận toàn lực để nắm chiếc quan tài kia và mở chiếc nắp của nó lên, thế nhưng không được. Sau một hồi vật lộn, Cửu Long Di Quan vốn im lìm bấy lâu nay cuối cùng cũng thức tỉnh. Chính con rồng thân ngửa cổ gầm vang, vút bay lên không trung. Trên nắp quan tài đồng cổ, một bản đồ sao huyền bí dần hiện ra, ánh sáng luân chuyển chỉ thẳng tới vùng tinh vực xa xăm và bí ẩn. Cùng lúc đó, tế đàn năm màu bị hư hại từ dưới đáy vực sâu cũng chậm rãi bay lên, luồng hào quang ngũ sắc không ngừng xoay chuyển, các phù văn cổ xưa đan xen lấp lánh, phác họa nên một trận đồ bát quái thần bí. Linh khí của đất trời hội tụ một cách điên cuồng, hư không bắt đầu vặn xoắn và rung động, những vết nứt không gian rõ rệt dần lộ diện. Đây chính là điềm báo cho việc vượt qua tinh không, là tín hiệu cuối cùng để mở ra hành trình trở về trái đất của Diệp Phàm. Mọi người đều hiểu rằng Cửu Long Lạp Quan sắp sửa bắt đầu một cuộc hành trình mới. Lần này, nó sẽ đưa Diệp Phàm rời khỏi nơi anh đã sinh sống suốt 10 năm qua để tiến về vùng tinh không xa lạ. Trong đoạn giới thiệu tầng 157, phân cảnh gây xúc động nhất chính là cảnh ly biệt giữa Diệp Phàm và những người thân thiết. Khi quay người nhìn thấy Cơ Tử Nguyệt mắt lệ nhòa, lòng Diệp Phàm càng thêm thắt lại. Anh nhẹ nhàng lau đi những giọt nước mắt trên khóe mắt của người thương. Lời hứa giấu kín nơi đáy lòng cuối cùng cũng hóa thành một câu. Diệp Phàm xúc động nói: ở đầu bên này của tinh không có một cô gái xinh đẹp tên là Tử Nguyệt. Dù bao nhiêu năm trôi qua, ta cũng sẽ không bao giờ quên. Nói rồi, Diệp Phàm đành phải xoay người rồi buông tay Tử Nguyệt. Trong ánh mắt họ tràn đầy sự luyến tiếc và vương vấn, đó là tình cảm khó lòng chia cắt của đôi lứa đang yêu. Đứng bên cạnh là Bàng Bác, người đồng đội sát cánh chiến đấu. Cô bé Tiểu Niếp Niếp không rời không bỏ. Cô bé ôm chặt lấy chân Diệp Phàm nói: đại ca ca, huynh đi đâu vậy? Đừng bỏ ta ở đây lại có được không? Nghe thế, Diệp Phàm chỉ biết im lặng, xoa đầu cô bé mà thôi. Gần đó, Hắc Hoàng nó cũng không nói được gì, vẻ mặt chỉ còn man mác buồn. Còn Bàng Bác, tính tình hắn thì thẳng thắn, hắn chẳng ngần ngại mà tiến tới ôm chặt người bạn từ nhỏ vào sinh ra tử của mình. Trước khi Diệp Phàm đi chuyến này, hắn cũng dặn dò bạn tốt của mình rất nhiều, chỉ thiếu điều nước mắt hắn tuôn rơi mà thôi. Khoảnh khắc ấy, sắc mặt mỗi người đều hiện rõ sự quyến luyến không rời. Cuộc biệt ly này chính là sự ngăn cách bởi tinh không vô tận, không biết đến bao giờ mới có thể gặp lại. Thế nhưng, trong lòng Diệp Phàm, anh càng khao khát được trở về quê hương, được gặp lại cha mẹ và người thân sau hơn 10 năm xa cách. Tập phim này không chỉ đơn thuần là một cuộc chia ly, mà còn là bước ngoặt then chốt trong cốt truyện của Giả Thiên. Từ biệt Đông Hoang để bước vào tinh không, đồng nghĩa với việc Diệp Phàm sẽ hoàn toàn rời xa những tranh đấu trốn địa giới ở giai đoạn đầu để tiếp xúc với một vũ trụ tu luyện bao la hơn, những thế lực ngoài hành tinh mạnh mẽ hơn, cùng vô số cơ duyên và hiểm nguy chưa từng biết tới. Cửu Long Lạp Quan lại một lần nữa khởi hành, đây không chỉ là sự nâng cấp toàn diện cho con đường thánh thể của Diệp Phàm, mà còn là mắt xích quan trọng kết nối con đường cổ giữa các vì sao và những bí ẩn nơi tinh cầu ngoại vực. Từng đến từ tinh không, nay lại trở về với tinh không, huyền thoại về Diệp Phàm sẽ tiếp tục viết nên những chương sử hào hùng và nhiệt huyết hơn nữa giữa vũ trụ vô tận. Cứ như vậy, Diệp Phàm dù không thể đi vào trong quan tài, thế nhưng hắn cứ như vậy mà bay đi, bàn tay nắm chặt vào Cửu Long Di Quan mà tiến về tinh không trước mắt mọi người. Thế nhưng, đi được không bao lâu, áp lực giữa tinh không khiến Diệp Phàm rốt cuộc cũng không chịu được, hắn chỉ có thể cắn răng chịu đựng. Để rồi tiếp theo, một vụ chấn động xảy ra, Diệp Phàm rơi xuống một tinh không xa lạ, tỉnh lại đã thấy cảnh tượng khác hẳn so với Đông Hoang hiện ra. Thế nhưng ở đó, Diệp Phàm lại bất ngờ gặp lại kẻ địch cũ của mình, và liệu rằng hành trình tiếp theo của Diệp Phàm sẽ gặp những gì? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại.